Trang trại toán học. Kiki đã trồng rất nhiều các loại rau củ tại trang trại. Vậy nên cậu ấy đã được nhận chiếc cúp chiến thắng lấp lánh và đã vô cùng thích thú. Phép cộng, phép trừ dưới 10. Ngô. Trời ơi, những chú sâu đang làm rối tung mọi thứ. Hãy giải quyết câu đố và đuổi chúng đi nào. Sai rồi. Ta sẽ quay lại nữa. Các loại rau củ đã chín hết rồi. Hãy hái nào. Giỏi đấy, nhưng nếu muốn cướp lại chiếc cúp chiến thắng thì vẫn còn xa lắm. Ngô, cần thêm nhiều ngô nữa. Trời ơi, những chú sâu đang làm rối tung mọi thứ. Hãy giải quyết câu đố và đuổi chúng đi nào. We'll be right back.
quay lại nữa. Các loại rau củ đã chín hết rồi, hãy hái nào. Tớ sẽ cho mọi người biết sự khéo léo của tớ. Tớ sẽ cho mọi người biết sự khéo léo của tớ. Tớ sẽ cho mọi người biết sự khéo léo của tớ.